somebody wake me up. I don't wanna be here and let the world pass me by. Yeah. I just see her face wherever I look. She's standing in the crowd. Bắt đầu đến đây là em không biết là phải đi lối nào rồi. Quanh đây lại có cả sân tennis của khu nào hả anh? Của nhà anh? Của nhà mình luôn. Trong nhà có hẳn sân tennis các bạn ạ. Ôi, quay lại ký ức tuổi thơ anh ạ. Ôi, anh ơi. Ôi, được cá luôn này. Ôi, đây là chụp ảnh chiến lợi phẩm. Đi review nhưng mà lại được sản phẩm thật. Xin chào các bạn đã quay trở lại với chương trình Phong cách sống giới thượng lưu. Hôm nay thì Hoàng Đức đang có một trải nghiệm rất là thú vị ở trên chiếc siêu xe BMW i8 để dẫn quý vị và các bạn tới tham quan một căn biệt thự nghỉ dưỡng rất là đặc biệt. Và tôi tin chắc rằng chương trình ngày hôm nay sẽ khiến rất nhiều quý vị khán giả thích thú, bởi vì những gì mà hôm nay chúng tôi chia sẻ tới cho các bạn có thể gọi là cuộc sống mà bất cứ người nào cũng hằng mơ ước. Và đến đây rồi, chúng ta đang ở trước cửa của căn biệt thự đây rồi, thì xin mời quý vị và các bạn hãy cùng theo chân Hoàng Đức. Chúng ta sẽ vào khám phá cái chương trình ngày hôm nay. Trước khi bắt đầu thì quý vị và các bạn hãy nhớ đăng ký, ấn chuông theo dõi và đừng quên chia sẻ clip của nhà to nhé. Xin mời các bạn cùng theo chân Hoàng Đức. Đấy rồi, căn biệt thự của chúng ta ngày hôm nay đã ở đây. Con i8 này chạy êm quá các bạn ạ. Dùng động cơ điện, Line Hybrid có khác. Mình mà không phải đi review nhà, khéo đi review xe cũng khá like ấy. Ok, xin mời các bạn. Ây da, chà, siêu xe mà đi êm du. Anh chào anh Tuấn. Rồi, xin chào Hoàng Đức, xin chào anh em nhà to. Cảm ơn anh. Xin giới thiệu với quý vị và các bạn, đây là chủ nhân thực sự của chiếc xe này, không phải tôi. Hôm nay tôi chỉ vinh hạnh là được đi ké chiếc i8 của anh Tuấn từ Hà Nội đến đây thôi. Cảm ơn Hoàng Đức. Hoàng Đức thì đã đi rất là nhiều siêu xe rồi, đã review rất là nhiều nhà đẹp, nhà to, nhà sang rồi. Rất là vinh dự hôm nay được chào đón anh em nhà to đến nhà bác sĩ. Dạ, xin chào tất cả mọi người. Trước tiên thì phải giới thiệu với quý vị và các bạn về nhân vật đang đứng cạnh Hoàng Đức đã. Tiến sĩ, bác sĩ Hoàng Tuấn, có thể gọi là một trong những bác sĩ hàng đầu ở Việt Nam trong lĩnh vực làm đẹp. Thì hôm nay cũng rất là vui được anh Tuấn nhận lời mời để em qua thăm nhà của anh. Thực ra đây là một cái căn nhà thứ hai của anh dành để gia đình nghỉ dưỡng cuối tuần thôi, đúng không anh? Đúng rồi em. Cũng rất là mong là hôm nay anh Tuấn sẽ dẫn em cùng với quý vị khán giả của nhà to tham quan cái căn nhà này của anh, để xem là một vị bác sĩ có những cái thú vui gì ngoài những cái giờ mà lao động hăng say, ngoài những giờ ở trên bàn mổ hay không. Đấy, nhưng mà trước hết thì thực sự là hôm nay em mới lần đầu tiên em đi con i8 này. Cái lúc mà bước lên xe là cũng hơi bỡ ngỡ một tí vì nổ máy mà êm du là vì hóa ra là nó là hybrid. Với tốc độ thấp thì nó sẽ là chạy bằng điện. Và khi mình chạy tốc độ trên 40 thì bắt đầu chuyển sang chế độ diesel. Lúc đầu em cứ tưởng là không biết là mình có đã nổ máy hay chưa. Thực sự là một trải nghiệm rất là thú vị. Nhưng mà đi đường ấy, người ta nhìn nhiều hơn là vì cái màu sắc này. Màu sắc rất là nổi bật. Anh Tuấn có thể chia sẻ là tại sao mà anh lại chọn cái màu tím làm cái màu đại diện cho thương hiệu Dr. Hoàng Tuấn của anh không? Em thấy nhà vừa đi từ xa là đã nhìn thấy toàn màu tím rồi này. Thì cũng chia sẻ với mọi người là trước đây thì mình chọn là thương hiệu là màu khác. Nhưng mà bây giờ thì trong cách đây khoảng tầm độ 4 năm thì đã chuyển sang cái màu tím, một cái màu rất là thân thiện. Và rất là nhiều chị em thích cái màu này. Thủy chung. Khi cũng đó là chính là cái tôn chỉ của mình là sẽ chung thủy với lại sự nghiệp làm đẹp, và chung thủy là phục vụ chị em. Vâng. Nhưng mà HT Medicenter là thương hiệu mới của anh hả anh? Ngày trước chỉ là Dr. Hoàng Tuấn là làm về làm đẹp thôi mà. Đúng rồi. Cũng xin giới thiệu với mọi người luôn. Đó là bác sĩ đang triển khai cái dự án, đó là một cái trung tâm xét nghiệm và chẩn đoán hình ảnh. Đó là sẽ chuyển sang là ngoài cái chăm sóc sắc đẹp ra thì mình sẽ chuyển sang lĩnh vực đó là chăm sóc sức khỏe cho mọi người. Đó là cái nhu cầu thiết yếu, vừa đẹp vừa phải khỏe. Thì đó mới là cái mong muốn và cái hướng đích của DR Hoàng Tuấn vươn tới. Chắc chắn là đây sẽ không chỉ là căn nhà mà quý vị nhìn thấy duy nhất hôm nay đâu, mà chắc là tương lai anh Tuấn sẽ còn nhiều căn như này nữa. Thôi bây giờ không chiếm nhiều thời gian của các bạn để giới thiệu về Dr. Hoàng Tuấn nữa, thì bây giờ nhờ anh dẫn em đi tham quan cái căn biệt thự của anh nhé. Mới nhìn thấy bên ngoài đã thấy hoành tráng rồi. Cái căn biệt thự này của anh thì tổng diện tích nó là bao nhiêu mét vuông hả anh? Tổng diện tích của mình ở đây là 6.000 mét vuông. 6.000 mét vuông. Nó ở trên một cái sườn đồi. Và chúng ta đang ở trên đỉnh của cái sườn đồi. Tí nữa mọi người sẽ cùng đi vào phía bên trong và chúng ta sẽ khám phá những cái điều thú vị khác. Dạ. Căn này của anh là có bao nhiêu tầng ạ?
Mình xây hiện tại đó là 4 tầng một hầm và mỗi sàn là 500 m². Vừa mới đi đến đây thôi là tôi đã nghe thấy những cái tiếng suối róc rách. Chúng ta đang bước vào đây chính là cái sảnh tiếp đón, là cái sảnh đầu tiên của cái căn hộ của mình. Căn hộ bé xinh. Ở đây đúng là dành cho mục đích nghỉ dưỡng này. Em nhìn cái khoảng không gian này là đã thấy là bình thường anh tiếp khách ở trong cái nhà này chắc cũng phải khoảng 20 người. Thì với cái cao điểm nhất là mình có thể tiếp đón đó là được khoảng 60 người, 60 người. Và đây chính là cái địa điểm ban đầu để mọi người khi chúng ta đến chúng ta có thể đặt vali hành lý nghỉ ngơi ở đây và ngồi uống tạm một vài cốc nước trước khi chúng ta là nhận phòng bên trên để bắt đầu vào cái kỳ nghỉ của chúng ta. Thực sự là những cái khung cảnh mà gần gũi với thiên nhiên như thế này ấy, thì ở Hà Nội rất khó để mà kiếm được. Bước vào đây thì anh thấy cái không khí ở đây nó rất là trong lành và rất là dễ chịu. Cái căn biệt thự của mình thì nó chỉ cách Hà Nội chỉ 30 phút thôi. Từ Big Chi đây chỉ 30 phút và đi đường đại lộ Thăng Long thì thời gian cũng rất là nhanh. Đó, và chúng ta được trải nghiệm một cái về với thiên nhiên rất là gần gũi và rất là thoáng mát và rất là sạch sẽ. Và đằng sau của chúng ta đây chính là cái dãy núi voi. Núi voi cũng rất là nổi tiếng với rất là nhiều quặng sắt vàng, rất là nhiều kim loại quý ở trên đấy. Ở đây của anh có một cái bể bơi này. Đấy, vào nhà cái là đã có ngay cái không gian để thư giãn bể bơi rồi. Tuyệt vời. Đó thì đây chính là cái bể bơi mà bác sĩ làm cái bể bơi vô cực. Và khi chúng ta bơi ở đây chúng ta có thể tựa lưng vào núi. Và có thể nhìn thấy chúng ta có thể tựa lưng vào núi và một cái cảm giác rất là chill, đúng không ạ? Vâng. Rồi còn có cả những cái chỗ để mọi người nằm nghỉ ngơi. Thực ra là lúc đầu thì mình cũng định làm một cái gì đó nhỏ nhỏ xinh xinh thôi. Dạ. Thế tuy nhiên là mình nghĩ là nếu mà làm như thế thì nó sẽ không bằng những cái chỗ khác mình đi. Thế cho nên là mình sẽ không hay lên, mình sẽ không hay đến cả nhà, mình sẽ không nghỉ dưỡng ở đấy được nhiều. Dạ. Thế là thôi bảo quyết tâm làm thì làm đến nơi đến chốn. Và cuối cùng là làm nó cũng như cố gắng đạt được những gì, chỗ gì mình đã đi, những cái gì mình đã cảm nhận được. Vâng. Mình có được cái không gian nghỉ dưỡng của riêng mình. Nhìn cái khung cảnh đây thì thực sự rất là chill, rất là chill. Em có thể hình dung được những cái khung cảnh mà buổi chiều xong rồi anh em bạn bè hoặc gia đình tụ họp ở đây. Con cái thì bơi lội. Đúng rồi. Đấy. Chúng ta sẽ còn rất là nhiều những cái trò chơi thú vị khác nữa mà dành cho gia đình, từ người lớn đến trẻ con. Chúng ta đều có các cái trò chơi, đều có các trò giải trí để chúng ta nghỉ dưỡng. Tất cả mọi người đều phù hợp. Đứng từ cái view này có thể nhìn thấy một bể cá coi. Và đây mọi người có thể chiêm ngưỡng bể cá coi. Bác sĩ là mệnh thủy, cho nên là xung quanh nhà là mình bố trí các cái ao. Đó, các cái bể và nước là từ cái thác kia nó sẽ chảy và vào cái bể cá coi này. Bể cá coi này nó ôm quanh nhà. Đó. Hay quá. Coi này của anh là giống gì hả anh? Coi này là mình là coi Việt Nam mình thôi. Coi Việt Nam. Nó rất là dễ nuôi, dễ chăm sóc và mình có thể nuôi được số lượng lớn. Dạ. Tại vì mình không thường xuyên ở đây, chỉ về cuối tuần nghỉ thôi, cho nên là cái việc chăm sóc nó không được liên tục. Nuôi những cái dòng coi khác thì nó sẽ rất là vất vả. Vâng. Em thấy ở đây của anh là có một cái không gian để phục vụ BBQ. Đây chúng ta có thể bố trí cái tiệc ăn uống ngoài trời ở chỗ này. Đó, hoàn toàn có thể nướng ở đây mà không bị khói nó vào nhà. Buổi chiều là hướng đông nam bên này. Dạ. Gió vào rất là mát. Thông thường thì một tuần anh và gia đình về đây bao nhiêu lần ạ? Thì mình về khoảng 2 lần. 2 lần. 2 lần thì trong đó là có về để chơi thể thao và có về để nghỉ dưỡng. Bình thường như thế thì có phải thuê người gọi là trông coi dọn dẹp hàng ngày không hả anh? Ở đây thì chúng ta có 2 người. Có 2 người sẽ phải chăm sóc và dọn dẹp. Từ tỉa cây ra, cắt cành rồi tưới cây các cái thứ. Dạ. Đó là phải có 2 người chăm sóc. Thì nó rất là nhiều. Ngoài ra chúng ta có nuôi những con cá cảnh, những cái gà anh tre. còn nuôi cả gà tre nữa. Gà tre. Hay quá. Đấy, buổi chiều ngồi đây uống trà thư giãn. Ở đây em thấy anh Tuấn rất là yêu hoa giấy sao? Trước cổng cũng có một cây hoa giấy này. Ở đây cũng có một cây. Do là mình rất là yêu màu tím và màu trắng, hai màu nó rất là hợp với nhau. Nên là hoa giấy mình cũng chọn màu tím và màu trắng. Đó nghĩa là vẫn lại câu chuyện là chung thủy với màu tím. Chút nữa chúng ta lại còn những cây hoa màu tím nữa ở trên tầng nữa. Thế ạ? Đó. Không gian này của anh có rất nhiều các cái lối đi bộ xung quanh. Đúng rồi. Đây là cây hoa giấy ngũ sắc. Nó cũng đang bắt đầu ra hoa, cũng rất là đẹp, vừa mới chớm nắng xong. Chứng tỏ là để có một cái căn biệt thự nghỉ dưỡng của riêng mình thì ngoài cái việc là đầu tư xây dựng thì còn cái việc mà chăm chút, bảo trì, bảo dưỡng nó cũng rất là quan trọng đúng không anh? Đúng rồi. Từ các cái hệ thống lọc của bể bơi, hệ thống lọc của bể cá coi cũng rất là công phu. Rất là phải là kỳ công thì chúng ta mới nuôi được cái cá cũng như là giữ được cái bể nó sạch sẽ. Dạ, nhưng mà anh ơi, bắt đầu đến đây là em không biết là phải đi lối nào rồi. Tứ phía đều có lối đi. Đây mọi người có thể thấy xung quanh, đây chính là cái đường dạo. Đường này với cái chiều dài khoảng 500 m vòng quanh nhà. Là chúng ta có thể đi bộ, trẻ con thì có thể đạp xe đạp, tập thể dục. Đấy, có thể trượt patin,
Đấy, có thể đi đường này scooter. rồi. Đây chính là cái đường gọi là giao thông để tập luyện cho mọi người ở ngoài trời. Nhà mình thì không tập trung vào những cái đồ đắt tiền, những cái đồ xa xỉ, nhưng mà tập trung vào rất là nhiều về mặt công năng, dạ. về mặt tiện ích sử dụng thì mọi người sẽ đi khám phá dần. Quanh đây lại có cả sân tennis của khu nào anh? Đây, xin giới thiệu mọi người, đây chính là sân tennis của gia đình. Của nhà anh? Của nhà mình luôn. Trong nhà có hẳn sân tennis các bạn ạ. Ở đây có khu tập golf nữa này. Đây, chúng ta sẽ có cái khu tập golf. Chúng ta sẽ vào khu tập golf trước. Đấy, xin mời mọi người. Hoàng Đức thì chơi golf rất là nhiều rồi đúng không ạ? Dạ cũng mới thôi anh ạ. Cũng mất tiền nhiều chứ chưa chơi nhiều. Đấy, thì là cũng vì yêu thích cái môn thể thao này cho nên là bác sĩ cũng set up một cái chỗ để mình có thể mình tập golf. Ôi chà. Và anh em bạn bè thì có thể lên đây để mình có thể vừa tập luyện vừa nghỉ dưỡng. Bây giờ trong nhà có nguyên cả một khoảng sân như này. Đúng rồi. Nhưng mà em thấy là xung quanh đây cũng khá nhiều đất, hay anh làm luôn cái sân golf ở đây. Bao giờ anh em đến chơi đỡ phải đi đâu. Nếu mà có điều kiện thì bác sĩ cũng sẽ triển khai trong tương lai một cái lỗ golf nhỏ nào đấy để anh em lên giao lưu. Tuyệt vời quá. Và đằng sau cái sân golf này chính là cái suối nhỏ chảy róc rách đây. Tí nữa chúng ta sẽ ở dưới, chúng ta nhìn lên thì cái suối này sẽ rất là đẹp. Wow, đây có hẳn một cái suối chảy nước róc rách xuống dưới này luôn. Đây, suối đó chảy xuống đây và chảy xuống ao dưới. Rất là kỳ công, rất là kỳ công các bạn ạ. Đây là con suối này là hoàn toàn là suối nhân tạo. Vâng. Là do mình làm ra. Có nghĩa là đây lại cũng là một ý tưởng xuất phát từ cái việc mà đi tắm suối nhiều, xong thích có suối ở trong nhà. Đấy, mọi người có thể chúng ta đang ở dưới những cái tán cây rất là to. Đó, và cây thiên tuế này thì rất là nhiều năm rồi, hàng trăm năm những cái gốc thiên tuế này. Các cái cây cảnh mà anh chuyển về đây đúng rồi, thì đã là một cái rừng cây thu nhỏ rồi. Của mình thì cũng chưa được nhiều cây lắm, nhưng mà những cây nào mình đưa về ạ thì thường là cũng lựa chọn những cây rất là to, rất là đẹp và rất là phù hợp với lại cái phong cảnh nhà mình. Hóa ra đây là lối vào cửa sân tennis và không có thu phí các bạn ạ. Wow. Đấy, mọi người có thể thấy chúng ta có một cái sân tennis. Sân tennis này thì là có một team của bác sĩ. Vâng. Là hàng tuần lên đây chơi 2 buổi, vào chiều thứ Tư và chiều thứ Bảy, cũng là để đổ mồ hôi và cũng để giải trí những cái lúc sau những cái giờ làm việc căng thẳng. Ngoài những cái lúc mà ở trên bàn mổ thì bác sĩ cũng dành thời gian để tập luyện thể thao, để rèn luyện sức khỏe. Thực ra là Hoàng Đức cũng chia sẻ với các bạn là tôi cũng là một trong những người mà cũng may mắn là được đồng hành cùng với anh Tuấn từ những cái ngày đầu. Cũng đã từng ở trên bàn mổ để theo dõi suốt những cái quá trình mà thực hiện phẫu thuật. Và tôi thấy một cái điều nhận ra là phải cực kỳ có sức khỏe thì mới đứng được xuyên suốt ở trên bàn mổ mà từ sáng đến đêm. Có những cái hôm mà các anh phẫu thuật chắc là phải tới 11-12 giờ đêm đấy anh nhỉ? Mà không ăn không uống nhá. Thế mới cũng phải cảm ơn Hoàng Đức rất là nhiều. Vì trong những cái thời điểm, những lúc mình bắt đầu mà khởi nghiệp ấy, thì cũng nhờ những clip, những cái bức ảnh của Hoàng Đức chụp cho Hoàng Tuấn lúc đó làm nên những cái thành công cho Hoàng Tuấn ngày hôm nay. Sau những năm mà từ đôi bàn tay trắng đi lên thì anh Tuấn đã có cho mình những cơ ngơi như thế này, những chiếc xe như thế kia. Còn tôi thì vẫn chỉ có 2 bàn tay. Nhưng mà bù lại thì có những đam mê và có những người anh em mà mình cảm thấy rất là trân trọng, rất là quý. Anh cũng theo dõi Hoàng Đức rất nhiều và thấy rằng là Hoàng Đức không phải có 2 bàn tay đâu. Hoàng Đức có rất là nhiều anh em, có rất là nhiều những fan hâm mộ, rồi là những người bạn bè thân thiết ở trên trang Nhà To, rồi rất là nhiều những kênh của du thuyền khác, cũng rất là nhiều những đam mê, nhiều những yêu thích. Vâng, cảm ơn anh. Thực ra đấy có lẽ là cái niềm động viên, an ủi. Mình không có tiền thì mình có nhiều bạn bè, thế là vui rồi. Bạn bè mình giàu thì mình không có tiền thì hôm thì qua nhà anh Tuấn đánh tennis nhờ, hôm thì lại qua nghỉ dưỡng nhờ anh nhá. Ok, rất là chào mừng Hoàng Đức. Chúng ta có thể thấy bên này là một cái ao cá. Cái này anh có thả cá ở dưới không anh? Ao này của mình là sâu hơn 3 mét, cho nên mình thả được những con cá rất là to, 5 cân, 7 cân. Wow. Đó, cho nên là cái ao này là hình củ lạc. Và xung quanh cây cối thì cũng đã được set up thì rất là mát và rất là đẹp. Thì toàn bộ các cây này là dáng huyền, nó đổ vào ao. Vâng. Nó đổ vào ao. Đó, cho nên mọi người có thể nhìn thấy là cái không gian nó rất là xanh và rất là mát. Ở đây của anh còn có cả ve kêu. Chúng ta về với thiên nhiên mà, ve kêu và chó sủa. Đấy, gà thì nó sẽ gáy. Chúng ta gần gũi với lại các cái con vật rồi là các cái cây cối. Vâng. Đó chính là một cái cuộc sống gọi là trở về với tự nhiên. Dạ. Và chúng ta sẽ đi một vòng quanh cái ao này. Ngày xưa em nhớ nhất những cái ký ức mà ngày xưa hay đi hái trộm xoài nhà hàng xóm. Thì ở đây là không phải đi trộm nữa rồi mà xoài ở đây rất là sum suê. Và rất là may là hôm nay nó đã chín rồi. Hoàng Đức và bác sĩ có thể chúng ta thử hái một vài quả xem ăn xem nó như thế nào.
Ôi, chín luôn rồi, chín thật luôn rồi. này. Vì cây xoài này bác sĩ là không có phun thuốc gì cả, cho nên là nó có thể nó hơi bị rám nắng một chút. Dạ. Đấy, tuy nhiên quả xoài này thì rất là ngon, rất là ngon. Không khéo là làm quà tặng cho quý vị khán giả nhà to là mỗi một like tặng một quả xoài. Thế thì các bạn cứ like thoải mái đi. Mỗi một like, mỗi subscribe chúng ta tặng một cân xoài. Một cân xoài luôn. Ui, chữ quả rất là hay. Đó, ở dưới gốc xoài chúng ta có một cái bộ bàn ghế để chúng ta có thể ngồi nghỉ dưỡng được. Vâng. Uống trà, câu cá. À, đấy, câu cá. Câu cá có thể chúng ta thử luôn, có thể bắt được cá đấy. Wow, đây. Các bạn nhìn ở cái view này đi. Đấy, nhìn ở từ cái chỗ của tôi đi. Không khác gì giống như ở quê của mình ngày trước ấy. Đúng nó rồi. rất là thanh bình anh ạ. Đây là chính là cái ao cá, và ao cá thịt là mình thả để mình nuôi cá thịt. Và nuôi cá này là cá để mình có thể mình ăn, câu lên và ăn luôn. Và cũng rất là dễ câu thôi, cho nên Mà nếu mà không câu thì mình lại dùng cái vợt khéo là có những thời ở dưới điểm là cũng phải luôn. kéo lưới. Ôi, Ôi. anh ơi. Ôi. Ôi, được cá Ôi. luôn này. Ôi. Hôm nay ông nhà to này vớ bở rồi. Ôi. Đó, Ôi. mọi người thấy Hoàng Đức rất là mát tay. Vừa đi quanh ao cá xong quay lại thả mồi ấy là đã được con cá luôn. Kéo cá. Ui giời. Con này chắc được khoảng độ hơn cân. Sau khi rong một hồi cá thì đã mệt rồi, không có sức dãy nữa. Đây, Hoàng Đức có thể lùi ra, kéo lùi ra. Chúng ta có cái vợt để vớt cơ, nhưng mà thôi hôm nay chúng ta sẽ Vớt tay vớt anh. bằng tay. Mệt rồi, cá đã mệt rồi, không còn dãy nữa rồi. Rất là tuyệt vời. Đây, để chúc mừng cho nhà to luôn. Đây là chụp ảnh chiến lợi phẩm. Đi review nhưng mà lại được sản phẩm thật. Đó, rất là trải nghiệm rất là thú vị. Ui, cá vườn. Cá. Úi rồi, cá chép om dưa. Ok, tiếp tục cái review tiếp theo và sẽ quay lại với em cá này sau nha. Trên đầu chúng ta đây chính là cái cây vối, một cây vối, và cái lá này chúng ta có thể là dùng để uống nước vối đó. Nước vối đá mà chúng ta hay uống đó, thì đây chính là cây vối nếp, chúng ta có thể uống được. Rất là ngon. Tí nữa mời Hoàng Đức và anh em nhà to chúng ta sau khi quay xong clip này lên nghỉ dưỡng ngồi uống nước vối. Đến tuyệt vời quá, còn gì bằng. Thế khéo lại làm tiếp quà tặng là tặng nước vối luôn, tặng cả vối để cho các bạn đỡ phải ra quán uống trà đá. Đúng rồi, đó, và chúng ta đang đi quanh cái ao. Và đằng sau cái bức tường này thì nó là một cái ruộng, cho nên là rất là thoáng, rất là thoáng. Và ruộng này người ta lại không có canh tác, vì nó là vùng chiêm trũng cho nên người ta không canh tác, cho nên là mình không có bị cái mùi thuốc sâu hay là bị ảnh không bị phun thuốc. Ui, đây có cả gốc mít nữa đây. Đây cũng là một trong những cái loại quả mà yêu thích của em. Tiếc là mít này nó chưa được to lắm để tặng Hoàng Đức thôi, nhưng mà sẽ hứa hẹn là sẽ tặng cho Hoàng Đức. Vâng, nhìn như này là tương lai là cũng có rất nhiều mít để ăn. Chúng ta vừa ở ao cá xong thì bên trong này nó là cái khu vui chơi cho trẻ con. Đó là có các cái xích đu, có các cái đu quay này, rồi là có cái chỗ để tập cho các cụ. Đấy, tập thể dục ngoài trời. Ôi chà, đây như một cái công viên thu nhỏ. Lại còn có cả tiếng chó sủa nữa. Đó, vì nhà mình rất là rộng, cho nên là buổi tối là phải thả chó này. Hai con chó nó canh cho cái nhà mình. Vâng. Đó. Ui ơi, em rất là thích trò này. Thế là trò này không chơi một người được. Không chơi một người, hai anh em bập bênh. Ui trời. Đấy. Ôi, quay lại ký ức tuổi thơ anh ạ. Ok. Ôi, hay quá. Đó. Chà. Rất là tuyệt vời đúng không ạ? Rất tuyệt vời. Tôi cũng rất là thích cưỡi ngựa. Bạn nào thích cưỡi ngựa là có thể đến đây chơi mấy trò này. Hoàng Đức không thích làm ngựa mà chỉ thích cưỡi ngựa thôi. Hay quá. Thực ra là bình thường là chỗ này là cái bóng của cái cây táo này. Thế nhưng mà mọi năm thì là không ăn quả thì để bóng. Nhưng muốn ăn quả thì lại phải chặt đi. Chắc là anh em mình lại di chuyển sang khu vực khác, không ở đây khổ thân mấy con chó. Đứng ở góc này là nhìn thấy trọn vẹn cả cái toàn bộ tòa nhà đây. Căn biệt thự đây luôn. 500m sàn nhân với lại 4 sàn một hầm. Ở đây là đánh tennis nhưng mà phải có luôn cả hai cái quạt. Hơi nước, quạt hơi nước.
À, đây là góc này là nhìn thấy suối của anh luôn đây. Đúng rồi em. Chúng ta đang đi vòng quanh ao và trước mặt chúng ta đây là một cái suối nhân tạo bác sĩ đã nói ở trên. Vâng. Đó là nước nó sẽ chảy từ cái thác ở trên đấy. Thác nó sẽ có hai nguồn, một nguồn chảy lên vào nhà, một nguồn chảy xuống cái ao ở dưới này và tạo thành một cái suối ở đây. Và trồng các cây thủy sinh ở những cái chỗ nước mà mình giữ lại. Đó. Ở đây khéo có cả ếch, nhái các kiểu đầy đủ anh nhỉ? Chúng ta có thể bướm đang bay quanh hai anh em chúng ta. À. Thực ra là chỉ cần, nếu mà nhà ở Hà Nội ấy, chỉ cần một cái không gian nhỏ của cái căn này của anh thôi là đã đủ gọi là thư thái rồi. Ví dụ em hình dung thôi, buổi chiều ngồi ở cạnh cái chỗ suối róc rách, nghe tiếng suối, xong rồi có thể ngồi câu cá nữa thì tuyệt vời luôn. Đây là cái sườn đồi. Và cái sườn này thì có thể chúng ta vừa để nó có những cái độ dốc và có những cái góc nhìn và chúng ta tạo những cái suối, có thể chúng ta chơi, có thể trượt cỏ từ trên xuống vẫn được. Xong rồi trượt bằng mông thôi chứ không trượt bằng máng như là ở những chỗ khác. Nhưng mà cái chỗ này mà như anh Đen Vâu anh ấy vừa ra cái bài trốn tìm ấy, thì mà trốn ở đây thì cũng là đến ngày hôm sau tìm mới ra. Toàn bộ cái phần sân vườn này của anh là khoảng tầm cỡ bao nhiêu anh? Khoảng hơn 5.000 mét vuông. Thực ra là cái không gian này mình để phục vụ nghỉ dưỡng nên là đa phần mình ưu tiên cho tiện ích. Và mình cố gắng set up tối ưu nhất để không có cái góc chết nào trong cái khuôn viên nhà mình. Đó. Và ở dưới các cái gốc cây, những cái gốc cây rất là mát này thì bác sĩ có chôn những cái chum để chúng ta ngâm rượu vào đó. Đó người ta gọi là rượu hạ thổ đấy. Thì những cái chum của bác sĩ đây nó khoảng 500 lít để chúng ta hạ thổ xuống đấy khoảng 1-2 năm sau thì bắt đầu chúng ta mới cho rượu lên hầm rượu ở trên. Thế là tất cả những cái gốc mà tất cả những gốc cây mát nhất ở gần ao. Wow. Vừa đạt được độ ẩm, vừa đạt được nhiệt độ để chúng ta có thể là ngâm rượu ở phía dưới. Đây mới gọi là chơi đích thực. Rượu bây giờ như thế chứ. Quá là hay anh Tuấn ạ. Cảm ơn em. Cái này là cũng phải đúc rút từ những trải nghiệm. Phải có những trải nghiệm thì chúng ta mới lại thấu hiểu được là bản thân gia đình cần những cái gì. Cũng từ cái truyền thống rượu dân tộc nhà mình là ngày xưa là các cụ là cứ ngâm dưới giếng này, rồi là cũng hạ thổ này. Đấy thì mình cũng là tìm những chỗ nào nó mát, những gốc cây nó mát, những gốc cây nó to, những chỗ nào nhiều độ ẩm để mình ngâm một ít rượu nào đó mình thích. Đó, và cái rượu mà bác sĩ hay ngâm đó là nếp cái hoa vàng. Nếp cái hoa vàng, ôi, nếp cái hoa vàng đã ngọt, đã thơm rồi, anh ngâm vào nữa thì thôi, chỉ có say mềm thôi. Đó, và tất cả xung quanh nhà này thì bác sĩ bố trí là những cái loa ở ngoài trời và để mình có thể thưởng thức những bản nhạc mà mình yêu thích. Có nghĩa là toàn bộ cái không gian xung quanh thì anh đều bố trí cái hệ thống nhà thông minh và điều chỉnh qua các cái loa gắn ở bên ngoài đấy đúng không? Tất cả hệ thống tưới cây này, hệ thống thác này, hệ thống đèn này và hệ thống âm thanh cũng như ánh sáng, điều hòa thì đều là điều khiển bằng phần mềm thông minh cả. Em nghĩ là ở đây góc này rất là tuyệt vời này, phải cho quý vị khán giả chiêm ngưỡng cái góc này. Trên đường dạo thì bác sĩ bố trí hai cái cầu để tạo hai cái độ dốc khác nhau. Đó, những người nào thích cảm giác mạnh thì có thể đi xe đạp lên cái dốc cao hơn. Những bên này thì là cầu thì là đi nhẹ hơn. Và Hoàng Đức có thể tí nữa trượt patin thử cái dốc này xem là có ngã không. Lỡ mà ngã lại không có ai quay review nhà to. Toàn bộ cái phần đá này ở đây cũng rất là thú vị. Và chút nữa thì bác sĩ sẽ chỉ cho mọi người các cái loa sẽ giấu ở đâu. Thường là giấu ở dưới gốc đá ấy, đúng không anh? Gốc đá hoặc là gốc cây. Đó, và toàn bộ cái phần trên tầng này phía bên ngoài là mọi người có thể nhìn thấy là bác sĩ trồng những cái cây để giới thiệu mọi người luôn là các cây trà là rồi là các cây hoa ở trên thì nó sẽ tạo cho cái độ mát ở nhà. Thứ hai là cái độ xanh. Toàn bộ cửa kính là mình nhìn từ trong ra là sẽ thấy được toàn bộ cái cây. Phía xa đằng sau thì là núi cho nên là cái view nó khá là ấn tượng. Cái thiết kế này làm em liên tưởng đến cái khu biệt thự nghỉ dưỡng Flamingo Đại Lải. Đúng rồi. Sẽ làm những cái thiết kế mà có nhà rồi cây ở phía ngoài ban công giống như thế này. Ok. Thế đây là mình có một cái lối để đi lên cái tầng 1 ở phía trên đấy đúng không anh? Đúng rồi, cái lối đi lên chỗ sân mà để xe lúc nãy mà mình bắt đầu vào nhà đấy. Thì có một cái lối đi như vậy. Xin mời Hoàng Đức ngồi đây chúng ta nghỉ ngơi một chút để có thể tâm sự. Nói chuyện thêm. Nhà này của anh chỗ nào cũng có góc để ngồi nghỉ là vì nó rộng quá đi nhiều mỏi chân. Hoàng Đức cứ nhìn từ nãy giờ anh em ta đi cũng phải được gần 1.000 mét rồi đấy. Một ngày làm 2-3 vòng thế là có khi đủ 10.000 bước chân rồi, đủ tiêu chuẩn rồi. Lại rất tốt cho sức khỏe rồi. Đó. Thế phía sau bức tường này của mình là hết rồi đúng không anh? Khuôn viên như này thôi đúng không anh? Giới thiệu với em là bên đấy anh là có một khu vườn nho nhỏ để anh trồng rau và nuôi gà. Đó. Cho nên tất cả mọi thứ là tự cung tự cấp được. Theo xu hướng bây giờ nếu mà cách ly Covid thì ở đây cả tháng vẫn được.
Ở đây thì em thấy có nguyên một dàn xe. Xe này là mọi người có thể thấy là từ lớn đến bé, có đầy đủ các kích cỡ, đầy đủ các size luôn. đầy đủ các size. Đây, thiếu niên nhi đồng. từ cái scooter bé tí này. Đây. Cái này là khoảng tầm 3 tuổi, Đấy, 4 xe tuổi. này là các cháu chạy 3-4 tuổi bắt đầu đạp chạy bon rồi. Đấy. Đây còn có cả Porsche này. Porsche. Em thấy là có mấy cái chiếc này cơ đúng không anh? Đấy, có 5-6 chiếc cơ. 5-6 chiếc. Để các cháu là có thể đua nhau. Đua nhau chạy vòng quanh nhà. Vòng Xe quanh điện nhà. nhá, xe điện nhá. Các bố là cũng ngồi được ấy, nhưng mà sợ nó sập thôi chứ không. Thế là không còn gì có thể tuyệt vời hơn rồi. Đó. Ở đây thì đứng từ cái góc view này các bạn sẽ thấy được cuộc sống có thể gọi là nhàn nhã và yên bình đến như thế nào. Thực sự là yên bình. Nghe tiếng nước chảy róc rách và cá thì bơi lội tung tăng, chim muông thì hót ca. Đó. Thế là em thấy là như vậy là mình đã đi hết một vòng ở bên ngoài của anh Tuấn rồi đấy. Em thấy là với cái căn biệt thự này của anh thì chắc chắn là không thể mà trong một số ngắn ngủi 30 phút mà có thể truyền tải được hết. Đúng rồi. Hoàng Đức xin phép là số này tôi sẽ tách làm 2 phần. Phần 1 ở bên ngoài là chúng ta đã được thưởng thức chiêm ngưỡng hết rồi. Bây giờ tiếp tục là chúng tôi sẽ vào bên trong. Nhưng mà trước khi vào bên trong, đúng rồi, thì chúng ta tạm dừng nghỉ giải lao mấy hôm, một tuần nữa sẽ gặp lại quý vị và các bạn trong số tiếp theo, phần 2. Nhưng mà hãy nhớ phải bấm chuông. Và các bạn đừng quên like, subscribe và như anh Tuấn chia sẻ là ấn chuông, cũng như là đừng quên comment về những cái mà anh em chúng tôi đã dẫn quý vị và các bạn cùng trải nghiệm từ nãy đến giờ. Mọi người hãy nhớ rằng là số tiếp theo là toàn bộ bí mật bên trong rất là hấp dẫn và nhớ đừng có bỏ qua. Rất là hấp dẫn luôn. Bây giờ chỉ nhìn thoáng qua ở đây cái là chắc là rất nhiều người đã thấy rất là tò mò và hấp dẫn này. Ok, xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong số tiếp theo. Phần 2. Xin chào. Lần đầu tiên em đánh piano ở trên nhà to. Đây chính là dàn game để bác sĩ setup cho anh em 4 người chơi một team đế chế. Ui nhưng sướng quá anh ơi, sướng như này không đi review được. Thôi anh làm sao anh cho em xuống cái không sướng. Cho xuống.